Kinh hãi thứ nước màu đỏ uống vào là đi theo tà đạo, Hội Thánh Đức Chúa Trời. Liên quan đến vụ việc tà đạo kinh hoàng như thôi miên từ Hải Phòng đang vươn vòi bạch tuộc khắp nơi, phóng viên VTC News tiếp tục được một số nạn nhân khác chia sẻ về những chiêu trò dụ dỗ, lôi kéo của nhóm người thuộc thứ tà đạo khiến con người ta u mê, mất hết lý trí, khiến gia đình ly tán, kinh sợ. Nhiều người tỉnh táo thoát khỏi tấm màn ma mị do Hội Thánh Đức Chúa Trời giăng sẵn. Tuy nhiên, cũng không ít người lao vào như con thiêu thân, đánh mất chính mình và kéo theo đau khổ cho cả gia đình. Chị Nguyễn Thị HG, sinh năm 1996, thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng cho biết, khoảng giữa năm 2017, khi đang học tại trường cao đẳng sư phạm Bắc Ninh, trong một lần đi chơi cùng nhóm bạn ở công viên Nguyễn Văn Cừ, thành phố Bắc Ninh, tình cờ chị Ngờ được một nhóm thanh niên tiếp cận làm quen. Nhóm người này hầu hết là sinh viên, trong đó có cả người khoảng 30 tuổi. Ban đầu chị Ngờ và những người bạn nghĩ họ cùng trang lứa, giao lưu để thêm bạn bớt thù nên không chút đề phòng và vui vẻ kết thân. Tuy nhiên sau đó, nhóm bạn mới bắt đầu chia sẻ, tuyên truyền về tổ chức mang danh Hội Thánh Đức Chúa Trời. Họ tuyên truyền rằng mọi người do Chúa Trời sinh ra, sống hay chết đều do Chúa Trời quyết định. Nếu ai theo hội này thì sẽ được Chúa Trời che chở, gặp nhiều may mắn. Sau đó họ mời nhóm chị Ngờ đến một ngôi nhà nơi họ thường tụ tập ăn uống. Những đồ ăn đều do họ làm và đặc biệt họ mời chị Ngờ và nhóm bạn uống một loại nước thánh màu đỏ và nói nếu uống nước này sẽ được Chúa Trời che chở và gặp may mắn. Tuy nhiên, chị Ngờ thấy lạ nên không uống và tìm cách từ chối khéo, không dám ăn đồ ăn do họ làm. Trong khi đó, một số bạn đã không ngần ngại ăn uống cùng họ. Kể từ đó, không hiểu sao, các bạn ấy đã nhanh chóng nhập cuộc với nhóm người này, trở thành những tín đồ ngoan đạo và làm theo những gì họ sai khiến, chị Ngờ thông tin. Cũng từ khi theo nhóm người này, những người bạn của chị Ngờ bỏ bê việc học hành, mặt mày bơ phờ, mắt lờ đờ như kẻ mất trí. Hàng ngày, họ hay ngồi một mình lẩm nhẩm, buổi tối thường ra công viên lượn lờ, miệng lẩm bẩm điều gì đó. Còn những nữ sinh nghe theo chị Ngờ không tham gia vào hội ấy nên tiếp tục học tập hoàn thành khóa học. Cuối năm 2017, chị Ngờ tốt nghiệp, về Hải Phòng công tác và cắt đuôi được nhóm người truyền đạo lạ kia. Chị Ngờ chia sẻ, ngay từ đầu chị không uống thứ nước màu đỏ và ăn đồ ăn họ mời chào vì những thứ đó đều là do nhóm người kia làm chứ không phải đồ ăn thức uống bán trên thị trường hay ở các nhà hàng ăn uống. Những người bạn đã uống phải thứ nước màu đỏ ấy là họ nói gì các bạn làm theo nấy. Bố mẹ nói thì họ bảo là ma nói, còn mấy người kia nói thì họ nghe theo, chị Ngờ kể lại. Theo chị Ngờ, cái tà đạo Hội Thánh Đức Chúa Trời có từ lâu nhưng mới rầm rộ từ khoảng nửa năm trở lại đây tại khu vực Hải Phòng và đang lan nhanh sang các tỉnh thành địa phương khác. Trước khi chưa theo cái đạo ấy, các bạn nữ có người yêu, nhưng khi theo họ rồi thì bỏ luôn người yêu không cần nữa, họ cần những nhóm người kia, chị Ngờ nói. Những ngày mới làm quen với nhóm người kia, do tò mò nên chị Ngờ cũng đã đến ngồi nghe họ giảng đạo. Chị Ngờ cho biết, mỗi lần ngồi nghe họ giảng, họ nhìn chăm chăm vào mắt mình và họ thuyết giảng rất cuốn hút. Lúc trước khi chưa theo họ, mình muốn uống gì, ăn gì, mua gì, họ đều chiều theo ý mình. Nhưng khi theo rồi thì ngược lại, họ cho gì mình ăn nấy. Em nghĩ khi họ nói chuyện, thuyết giảng, họ có thể dùng thủ thuật để thôi miên người nghe. Và đặc biệt khi đã uống thứ nước màu đỏ đó thì coi như đã là người của họ. Họ bảo gì nghe nấy, họ bảo đi đâu là đi luôn. Thậm chí nếu đang học mà có điện thoại của nhóm người kia là lập tức các bạn ý đứng dậy, đi ra khỏi lớp mà không cần xin phép thầy cô giáo đang giảng bài. Chị Ngờ cho biết những người đứng ra tổ chức và thuyết giảng trong hội nhóm này đều nói giọng miền Nam. Trong đó có một người nói với họ là vợ chồng nhưng không thấy có con vì họ bảo con người là do Chúa Trời sinh ra. Họ sống rất bẩn, không mấy khi họ tắm rửa. Có một bạn cùng phòng đi theo nhóm người kia bẩn đến nỗi không bao giờ thấy bạn ý tắm rửa gội đầu, khiến 4 người cùng phòng phải dọn sang phòng khác ở để bạn nữ sinh kia ở một mình, chị Ngờ cho biết. Thời điểm giữa năm 2017, Hội Thánh Đức Chúa Trời chưa hoạt động rầm rộ nên các thầy cô trong trường nơi chị Ngờ theo học không nắm được, vì vậy không có biện pháp ngăn chặn. Cũng thời điểm này, tại khu vực thành phố Bắc Ninh, nhóm tà đạo này đã quy tụ, lôi kéo được khoảng 100 người tham gia nghe trưởng nhóm thuyết giảng. Em nghĩ ngay từ đầu mình đã tỉnh táo, cảnh giác và may mắn không theo nhóm tà đạo này, nếu không bây giờ không biết em đang làm gì và ở đâu nữa, chị Ngờ chia sẻ. Gặp chúng tôi sau giờ lên lớp buổi chiều, chị Lê Thị Tê sinh năm 1975, giáo viên tiểu học ở xã Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng, vẻ mặt mệt mỏi, buồn bã, hoang mang, lo lắng về người con gái đang học năm cuối đại học bỗng dưng dở chứng vì đi theo nhóm tà đạo Hội Thánh Đức Chúa Trời. Chị Tê kể, con gái chị Tê là Nguyễn Thị Thu Mờ, sinh năm 1997, đang học năm cuối khoa tiểu học trường Đại học Hải Phòng, học lực khá và rất ngoan ngoãn. Tuy nhiên cách đây khoảng 6 tháng, Mờ có những biểu hiện khác thường, hay kêu với mẹ con mệt mỏi, áp lực lắm mẹ ạ. Tuy nhiên khi chị Tê hỏi lý do thì Mờ không nói. Cũng từ đó chị Tê phát hiện con gái có biểu hiện hay nói dối bố mẹ. Những ngày gia đình có cúng giỗ, Mờ không ăn đồ ăn đã cúng rồi đòi đập bỏ bát hương thờ cúng của gia đình. Chị Tê cũng đã nhiều lần gặng hỏi lý do thì Mờ chỉ nói con đang tham gia một chương trình học kỹ năng sống.
Bỏ ngoài tai những lời khuyên bảo, M thường hay phản ứng lại bố mẹ, hàng ngày hay lầm nhầm kinh kệ và luôn cho rằng chỉ có đấng siêu nhiên sẽ cho M cuộc sống đầy đủ, cho tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Trước những biểu hiện bất ngờ của con chị T đã tìm hiểu qua bạn bè của M rồi sang trường M học hỏi thầy cô. Tại đây, chị M hoảng hốt khi biết con gái chị đã xin bảo lưu kết quả học tập, nghỉ học 1 năm nay và đang tham gia sinh hoạt trong nhóm Hội Thánh Đức Chúa Trời cùng với khoảng 5 đến 6 bạn học cùng trường. Đỉnh điểm là kể từ sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2018, M bỏ nhà đi luôn không về, khiến vợ chồng chị T hoang mang lo sợ, lúc nào cũng như ngồi trên đống lửa. Cả gia đình chị mất ăn mất ngủ vì không biết M đang ở đâu và chưa biết làm thế nào để đưa con gái trở về, thoát khỏi nhóm tà đạo kia. Tôi dùng đủ mọi cách từ nhẹ nhàng đến cứng rắn rồi, nhưng vẫn không có kết quả gì. Nó dùng đến 3 số điện thoại, nhưng tôi không thể liên lạc được mỗi khi nó thấy tôi gọi, chị T than thở. Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến các bạn về vụ việc này.